Xin chào anh em, ngày hôm nay ngày 3 tháng 12 2025. Thương hiệu máy nhôm Weihan lại tiếp tục lên đường dòng máy quét CNC Max 1600 cho khách hàng Nghệ An. Và trước khi lên đường thì kỹ thuật công ty đã test cẩn thận máy móc trục X, trục Y, trục Z, chế độ vận hành, quay lật 3 mặt cũng như là quét thử để test máy đảm bảo ok, đúng đảm bảo kỹ thuật thì lên đường anh em nhá. Anh em có nhu cầu về dòng máy quét CNC một đầu, hai đầu, máy nhập khẩu thì hãy inbox nhá. Ở bên mình chuyên máy nhập khẩu cho anh em từ các dòng máy quét, máy cắt, máy phay, tất cả các dòng máy nhôm kính. Anh em có nhu cầu thì inbox nhá. Xin chào anh em.